Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 87, sau khi học được rất nhiều bí pháp, La Phong đã dùng ra phân thân đầu tiên của mình để trở lại hình dạng con người ban đầu. Thời gian qua đi, quả trứng nuôi dưỡng cơ thể mới vẫn đang tiếp diễn. Nhân cơ hội đó, La Phong cũng bắt đầu lĩnh ngộ bí pháp của kim giác cự thú. Ở bên ngoài, Ba Tháp vẫn đang chờ đợi. Cứ như thế, thời gian rất lâu đã trôi qua, La Phong cuối cùng học thành công bí pháp bản nguyên. Còn ở tại một nơi xa, thấm thoát cũng đã đến lúc Tử Hân chuẩn bị hạ sinh hai nhóc đầu lòng. Trên bàn mổ, ánh mắt Tử Hân nhoẻn đi. Giờ khắc này, cô ấy đã rất yếu ớt. Trong đầu, hình ảnh về La Phong lại một lần nữa hiện lên. Sau đó, đôi mắt nhắm chặt lại, những tiếng tít tít vang vọng nơi đây. Ở bên ngoài, mọi người vẫn đang hồi hộp chờ đợi. Giờ khắc này, sự lo lắng hiện rõ trên nét mặt, ai nấy cũng đều mong bình an sẽ đến. Còn ở tại biển sâu, sau một thời gian dài chờ đợi cái kén kia thay nghến ra phân thân mới, La Phong cùng Ba Tháp đã nghiên cứu được thêm rất nhiều thứ. Thế nhưng, đang trong lúc hai người chờ ngóng phân thân kia hình thành thì đột nhiên Ba Tháp thanh âm vui mừng vang lên kêu lớn nói: La Phong, chuyện gì vậy? Chúc mừng ngươi, Từ Hân vừa mới sinh hạ hai hài tử, mẫu tử bình an. Nghe thấy tin này, La Phong vui sướng, anh ấy kích động vô cùng. Nhất thời, thanh âm mừng rỡ vang lên nói: ta có hài tử rồi, nhanh thôi, còn 8 tháng nữa, thân thể ta sẽ thai nghén thành công, đến lúc đó có thể về nhà thăm bảo bối của ta rồi. Nương theo sự kích động của La Phong, hình ảnh Từ Hân cùng hai nhóc tỳ cũng lần lượt hiện ra. Nhìn hai nhóc đáng yêu bên cạnh, Tử Hân mỉm cười. Trên khắp báo đài, tin tức về hai nhóc tỳ của La Phong, người cứu địa cầu cũng tràn ngập, tất cả đều chờ mong nó có thể kế thừa thiên phú của cha mình. Thế nhưng, cũng vì tin tức này, đám người Atkin lo ngại hai đứa trẻ này lớn lên sẽ đe dọa và ảnh hưởng tới bọn chúng. Bởi vậy, đám người này đã quyết định ra tay. Còn ở tại căn phòng nhỏ, nơi Tử Hân cùng các con đang say giấc, không hiểu vì lý do gì, vào lúc mọi thứ rất yên bình, Tử Hân lại quyết định tự sát. Trong đầu cô ấy lúc này chỉ có một suy nghĩ, đó là mình sắp được gặp lại La Phong ở trên thiên đường. Làm theo suy nghĩ đó, Tử Hân quyết định cắt đứt sinh mạng của mình. Cứ thế, cô ấy ngã xuống mặt đất, chiếc bùa trên cổ rơi xuống. Thế nhưng vào lúc đó, ánh sáng đột nhiên lóe lên, những đạo phù văn trên chiếc bùa bình an trên cổ Tử Hân lóe sáng. Sau đó, nó đưa Tử Hân rơi xuống trong không gian sâu thẳm, tựa như đại dương sâu vô cùng vô tận. Những ký ức trước đó lại hiện lên trong tâm trí. Cuối cùng, sau khi những hình ảnh về Tử Hân cùng La Phong biến mất, ánh sáng cũng dần ảm đạm rồi dung nhập vào cơ thể. Ở một nơi rất xa, ngay khi Ba Tháp cảm ứng được chuyện này, ngay lập tức cô ấy đã liền nói cho La Phong biết tin này. Nghe vậy, La Phong vô cùng hoảng hốt, thế nhưng Ba Tháp rất nhanh đã trấn tĩnh anh ấy. Sau đó, cô nàng cũng liền kể cho La Phong nghe về chiếc vòng trên cổ của Tử Hân. Bởi vậy, nhờ có nó, Tử Hân vẫn sống, cô ấy hiện tại cũng không có chuyện gì xảy ra. Nghe Ba Tháp giải thích như thế, La Phong mới thở phào nhẹ nhõm. Ngay lập tức, anh ấy cũng liền gửi mail cho tất cả mọi người rằng mình sẽ trở lại. Đến khi tỉnh dậy, đọc được những thông tin mà La Phong gửi, Tử Hân xúc động vô cùng, nước mắt trên gương mặt lại một lần nữa rơi xuống. Còn ở tại bên ngoài, rất nhanh, đám người Atkin đã tới nhà của La Phong. Sau đó, một trong số hai tên kia liền tiến hành thôi miên khiến mọi người ngất lịm. Tiếp theo, bọn chúng cũng liền đi tìm kiếm khắp nơi trong nhà La Phong để lấy mộc nha tinh nhằm sử dụng gia tăng thực lực. Và rất nhanh, bọn chúng đã lấy được rất nhiều mộc nha tinh. Cùng với đó, rất nhiều bảo vật cũng bị bọn chúng tìm ra và lấy sạch. Cuối cùng, sau khi lấy đi toàn bộ bảo vật, đám người kia cũng liền rời đi khỏi nơi này. Kèm theo đó, bọn họ cũng gửi lời đe dọa đến gia đình của La Phong. Ở nơi sâu dưới đáy biển, rất nhanh thông tin gia đình mình gặp phải nguy hiểm cũng đã được Ba Tháp chuyển tới cho La Phong. Lúc này, La Phong thầm nghĩ, cái tên Atkin kia quả là người thâm độc, không ngờ sau khi chiến tranh kết thúc, hắn ta lại làm ra hành động như vậy. Biết người trong gia đình bị đe dọa, La Phong tức giận vô cùng. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời giờ chờ đợi, phân thân kia cuối cùng cũng thai nghén thành công. Vỏ trứng dần dần xuất hiện những vết nứt. Sau đó, một cánh tay từ vỏ trứng vươn ra. Khi vỏ trứng vỡ nát, La Phong tràn ngập trong ánh vàng xuất hiện. Từ dưới đáy biển, Ma Vân Đằng lại một lần nữa vươn cao, tạo thành một cánh tay khổng lồ vươn ra khỏi mặt nước. Cuối cùng, từ trong luồng lốc xoáy kia, hình ảnh La Phong với chiến giáp Ma Vân Đằng cũng liền phóng thẳng trời cao. Đến đây thì hết tập 88 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.